Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Lúc đó cũng ngây thơ lắm nên em thích. Tụi mày quen nhau bao lâu rồi mà tụi mày giấu tao? Ba ơi, cho con cưới nhé. Mày có bầu rồi hả? Bây giờ thì xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi mời hai em giới thiệu về mình. Dạ em tên Quỳnh Công Luận, em năm nay 26 tuổi. Rồi Cưng đang làm nghề gì? Dạ em đang làm tài xế. Còn em? Dạ em tên là Nguyễn Thị Thu Tuyết. Năm nay em 25 tuổi. Em đang làm nội trợ. Nội trợ. 25 tuổi. Thế như vậy là chắc có lẽ là chú tài xế này rồi đang chạy xe thì bỗng nhiên khát nước, dừng lại bên quán nước có một cô gái xinh đẹp và hai người có cái mối nhân duyên từ đó, đúng không? Dạ không phải. Chết quá. Ủa hai em quen nhau như thế nào, kể anh nghe coi. Dạ cách đây khoảng chừng 4 năm thì em thì có lên trên chợ bán thì phụ ba mẹ em thôi. Rồi anh thì anh bán ở kế bên em. Không, nhưng mà chị hỏi Dạ. nè, em bán cái gì? Dạ em bán rau ạ. Em này bán cái gì? Dạ em cũng bán rau. Bán rau luôn. Dạ. Nhau. Mối tình rau củ quả đúng không? Dạ. Dạ. Nhưng mà bạn này mà thỏ thẻ như vậy sao bán lại bạn này đúng không? Cũng bán rau, hai người có bán gần nhau không? Dạ bán gần Dạ, nhau gần. nhưng mà Gần nhau có chửi lộn nhau không? Dạ không, đâu có cạnh tranh đâu ạ. Sao không cạnh tranh? bên này bán rau muống, bên này bán rau nhút. Em bán rau thuộc những loại rau khác, còn anh là bán rau xuất xứ ngoài Đà Lạt cơ. Thì không đụng hàng mới không Dạ đụng đúng hàng. rồi, không đụng hàng. Chứ cảnh đụng hàng là lố quớ, bây giờ đâu còn là vợ chồng đâu. Đó rồi một tháng sau thì anh mới rủ em đi hát karaoke. Thì lúc đó chỉ có một mình em với lại con bạn em là con gái, còn lại là đến 4 chàng trai. Đó rồi sau khi hát karaoke về, tự nhiên đến 4 chàng trai nhắn tin cho em. Anh này thì anh cũng nhắn tin nhưng mà anh chỉ có hỏi thăm, còn 3 chàng trai kia thì đột nhiên tỏ tình với em. Em thì em sau cái buổi đó thì em cũng có ý với anh này rồi, nhưng mà không thấy anh tấn công. Mà 3 người kia tự nhiên mình không thích, tự nhiên cái tỏ tình với mình. Nhưng mà lý do gì em thích bạn này? Thấy anh nó cười, nụ cười duyên. Sao cười có cha duyên vậy ạ? Còn em sao? Ấn tượng sao? Dạ nói chung thì lúc em gặp vợ em thì vợ em mới vừa ra trường á, xong rồi lên phụ ba mẹ thì lúc đó cũng ngây thơ lắm nên em cũng thích. Thích cái nét ngây thơ. Ủa nhưng mà hai bạn bao lâu thì mới bắt đầu quen nhau? Cũng khoảng chừng 1 tháng ạ. Rồi gia đình biết không? Tụi em giấu gia đình. Lý do? Dạ tại vì ba mẹ em không có thích anh. Ủa sao Lý do luôn. Hồi lúc mà em chưa quen với vợ em á thì có đôi khi ở chợ nó hay va chạm đánh nhau rồi này kia á, chứ mấy ông anh thì cứ va chạm với người ta suốt à. Mình thấy vậy thì anh em ruột thịt trong nhà cũng không có bỏ được. Rồi xong rồi cứ nhảy ra rồi giúp. Thì nói chung thì bán ở gần ba vợ em á, thì ổng thấy đánh nhau như vậy đó ổng không thích. Dạ. Rồi vậy thì lúc mà quen nhau mà không được tỏ tình với nhau, vậy rồi gặp nhau rồi để tỏ tình Gặp sao? Lén trong gặp trường hợp sao? này. Vợ em nó hay đi giao hàng, rồi xong rồi hai đứa hẹn nhau ở ngoài rồi nói chuyện chút xíu tầm chừng 5-10 phút gì đó thì lại vô. Rồi nếu như không giao hàng thì sao, gặp nhau ở đâu? Em xin đi vệ sinh. Rồi xong lại hẹn nhau. Rồi đến bao lâu thì gia đình Giấu em được phát bao hiện? lâu? Thì cái lúc mà em xin đi vệ sinh á, mà lúc đó có nhiều chuyện để nói quá, không nỡ vô, xong rồi cứ ngồi cù cưa vậy đó. Cái ba em mới đi kiếm, Rồi vô gặp. cũng thấy lúc đó em sợ quá em lại trốn mà bị phát hiện. Cái ba em mới la kêu là tụi mày quen nhau bao lâu rồi mà tụi mày giấu tao. Thì em cũng nói là em đã quen được 3-4 tháng rồi. Xong rồi ba em cấm, không có cho em lên bán trên chợ nữa, bắt em ở nhà, không cho em ra đường. Rồi lúc đó là không gặp được nhau luôn. Dạ đúng rồi. Trong thời gian ngăn cấm vậy cách nào mà em gặp được vợ em? Mỗi lúc mà em bán xong á, rồi em xách xe máy em chạy về Gò Vấp. Rồi hẹn vợ em ra, hai đứa ra nói chuyện chút xíu gì đó thì em lại về. Nhưng mà bên gia đình em á có cấm em quen với cô nào? Lúc đầu á thì không có cấm, nhưng mà tới sau này á thì tới sau này mới cấm. Tại vì á là lúc trước á thì ba em với lại ba vợ em là hai người bạn thân cũng bán buôn chung vậy đó. Rồi cũng hay nói chuyện uống cà phê đánh cờ tướng đồ. Rồi xong từ lúc mà biết hai vợ chồng em quen nhau xong cái ba vợ em không có nói chuyện với ba em nữa. Rồi ba em cũng buồn, ba em kêu thôi nếu mà vậy thôi thì ba em không cho quen luôn. Tự ái luôn. Dạ. Rồi em buồn không? Trời ơi. Dạ buồn. Là mình quen nhau mà không có đến được với nhau mà nó cứ vì những cái chuyện mà nó không có, nên em cũng thấy lúc đó mình cũng suy nghĩ lại là biết gì hồi trước cũng đừng có giúp đỡ anh em nào này kia đánh nhau làm gì. Cũng buồn. Xong rồi em mới nói là bây giờ á, ba mẹ em làm dữ quá. Bây giờ nếu như mà anh muốn tiếp tục á thì mình lại phải giấu gia đình tiếp.
Đó thì sau đó em mới về nói với ba mẹ em tụi con đã chia tay rồi, và sau đó thì tụi em lại tiếp tục giấu gia đình và lén lút quen nhau Lén được bao nhiêu lâu nữa? chừng 1 năm rưỡi nữa. Rồi sau đó làm sao mà cưới nhau được? Sau đó là do bác sĩ. Tôi thấy các bạn cười là tôi biết rồi. Là tức là bác sĩ biểu cưới đúng không? Dạ. Rồi lúc đó nói chuyện với ba mẹ là bác sĩ biểu cưới thì là ba mẹ phản ứng sao? Anh mới nói chuyện với lại bên ba mẹ chồng em trước, thì hai bác cũng nói là hai bác thì không có ngăn cấm gì, nhưng mà nếu gia đình con chấp nhận thì hai bác sẽ chấp nhận, cho nên con về con nói với ba mẹ con đi, nếu ba mẹ con đồng ý ngày mai hai bác sẽ xuống nói chuyện. Dạ. Rồi em về nói với ba như thế nào? Nhắc lại mà tim em còn đập thình thịch. Lúc đó em về nhưng mà em không có dám nói. Ba em thì nằm ở trên lầu, em cứ đi lên rồi lại đi xuống, đi lên rồi lại đi xuống, nhưng mà cũng ráng nói với ba em: ba ơi cho con cưới nhé. Cái ba em mới quay lại: mày có bầu rồi hả? Ồ, công nhận ba siêu vậy. Dạ. Rồi ba em cũng im lặng, đắn đo suy nghĩ. Rồi xong sau đó hỏi em là thế trên nhà đó như thế nào, thì em cũng nói lại cái câu mà ba chồng em đã nói. Thì ba em mới nói vậy thì mai kêu ông bà xuống đây đi. Rồi sau đó thì mối quan hệ của hai người sao? Hai ông ba. Hai ông ba giờ còn hơn anh em ruột. Hay quá. Bây giờ tụi em có muốn cảm ơn hai ba hay là muốn nói điều gì với ba của mình không? Ba vợ rồi ba chồng. Dạ, trước tiên thì con cũng muốn gửi lời xin lỗi hai bên cha mẹ vì tụi con đã lén lút quen nhau mà không cho cha mẹ biết. Và con cũng gửi lời cảm ơn vì đã không bỏ rơi tụi con, cũng cưu mang tụi con đến tận ngày hôm nay. Con lớn. Thì trước tiên thì em cũng nhờ đài chuyển lời đến ba mẹ của em và ba mẹ vợ của em. Đây. Cảm ơn ba mẹ hai bên đã thương tụi em mà cứu vớt đời tụi em. Đây là một chú rể rất là giàu tình cảm. Rồi giờ qua chuyện lấy nhau đi, vui rồi. Chuyện đến cái giai đoạn là sau khi cưới nhau đi. Đúng format luôn nè. Đó là bây giờ chồng em nó có những tính xấu gì không? Thứ nhất là ngủ nướng lắm, ngủ mà đến giờ kêu dậy rồi mà nhất định không chịu dậy. Trong khi đó em đã gọi là đến 4-5 lần rồi. Anh ơi dậy đi làm. Anh biết rồi. Em là hả, em tức lắm. Em mới nhảy lên trên người, em dâm. Nó dậy đi. Đó. Rồi vậy. Quạo với em. Quạo ngược lại với em. Kêu em từ từ coi, em mà kêu dậy anh không có dậy đâu. Rồi tới luận. Em kể cho anh nghe đi những cái tính xấu bây giờ. Lúc mà hai đứa quen nhau thì Chí hiền lắm. Cưới nhau rồi xong về chị dữ quá. Có đôi khi em chạy xe đi tỉnh á, khuya 1-2 giờ em mới về. Sáng thì làm sao mà dậy sớm được, nên nó là hay ngủ nướng. Mà vợ em cứ hay quát lắm, không biết thương em gì hết. Nghe đứt ruột. Rồi sao? Rồi công việc làm ở nhà chắc vợ em làm hết đúng không? Vợ em ở nhà chỉ làm bằng cái miệng không à. Cứ mỗi khi mà mẹ vợ em mà hay nhờ làm cái gì á, rồi xong cái nó bát qua cho em vợ em làm. Là lười hả? Dạ. Ủa dám nói luôn á. Rồi sao? Có ghen không? Ghen lắm anh ơi. Mà đã vậy chồng tài xế nữa. Dạ đúng rồi. Tại em có cơ sở em mới ghen. Ngày xưa cái lúc mà em còn có bầu á, đến Tết là không có về quê được thì anh mới về một mình. Thì em mới hỏi là hôm nay anh đi đâu chơi, thì anh cũng nói là anh đi qua nhà ông bà hàng xóm này kia thôi. Thế em mới nói là thế có đi với cô nào không, thì nói là không. Về đến nhà em mở điện thoại ra thì chụp hình với cô bồ cũ. Wow, rồi sao? Dạ em mới hỏi thế tại sao mà lúc hỏi thì lại giấu, mà bây giờ mở hình ra là họ lại đi với lại con nhỏ này. Thì anh mới nói là bạn bè lâu ngày không gặp thì đi uống cà phê một xíu thôi. Em mới nghĩ là chẳng hạn như có bạn bè hay gì á thì cũng phải nói thật cho mình biết chứ tại sao phải giấu. Đó thì em cũng nổi điên lắm. Em xóa hết hình luôn. Có giọng ổng cái không? Dạ đánh nhau luôn ha. Rồi cuối cùng ai thắng? Đánh là vì ghen thôi phải không? Dạ. Xong rồi nhiều khi cãi nhau cũng đánh nữa. Nói chung không ai thắng hết tại vì con bé nó khác. Rồi có khi nào vợ em ghen với cái khách mà em chở đi không? Cũng có chị, nhưng mà kiểu như là ghen phong long thôi à. Mỗi hôm mà em đi làm về rồi xong rồi em mệt quá rồi không có chơi với con cái được á, rồi em nằm ra em nghỉ á, rồi xong cái vợ hay nói này nói kia đó. Tôi biết lúc này ông làm tài xế rồi xong rồi quen cô chân dài chân ngắn rồi này kia nọ, rồi về nhà không thèm quan tâm gì đến tôi á. Nhưng có mà khi nào em bị vợ gọi điện bắt phải mở video call? có luôn. Có luôn. Sao đâu? Kiểu như là chỉ gọi video call á, rồi xong cái rồi chị hỏi đang làm gì thì em nói là đang nằm thôi, cũng không làm gì. Xong rồi chị cứ hỏi là nằm ở đâu mà sao nghe im gu rồi không nghe gì hết.
Xong cái em nói thì nằm trên xe chứ nằm ở đâu. Xong cái chỉ kêu nằm xe đâu, đưa gội sôi vòng vòng Sôi vòng phải không? Dạ, sôi vòng vòng cho chị chắc chắn coi. phải là cái xe này mới được. Dạ đúng rồi, chứ ở đâu mà Nhưng im mà ru sao được. em có một chi tiết mà em dở, em phải biết bắt mở cốt ra. Coi có dấu trong cốt không đó. Rồi giờ sao giờ? Mong muốn thay đổi gì? Thì em muốn anh đó là quan tâm vợ con xíu, chẳng hạn như về hung vợ cái cũng được. Rồi, hoặc là chơi với con chừng 5-10 phút thôi cũng được. Chứ đi làm về mà cứ ngủ thôi chứ không có biết Đuổi quá. con vợ là ai là con là ai hết. Nghe chưa Lượng? Dạ. Hỏi tới Lượng thì sao? Mong muốn vợ mình thay đổi điều gì? Mong muốn vợ em cố gắng làm sao giúp đỡ ba mẹ vợ em phụ việc nhà đồ này kia. Rồi xong rồi làm những cái món này kia để mà biết sau này còn lo cho con cái nữa. Mong muốn vợ gọi là công dung ngôn hạnh chút xíu nữa. Dạ. Đó, còn vợ thì mong muốn chồng lãng mạn hơn chút. Nói chung là hung vợ ôm vợ chút xíu. Thực ra em đâu có mất thời gian nhiều, đúng không? Dạ. Với con cũng vậy thôi, chị nghĩ cái vấn đề này nó cũng không có gì mà lớn lao. Dạ. Chị thấy hai đứa đều có thể sửa được hết á. Dạ. Em sửa dễ hơn là vợ em á. Dạ. Hiểu không? Vợ em sửa còn phải có thời gian. Giờ chịu khó học nấu ăn đi. Rồi Dạ, dọn tại dẹp nhà cửa phụ em cho cũng mẹ mình. hai đứa cho nên cũng lo cho hết cho tụi nó rồi, cũng không có nhiều thời gian. Không, mà nhiều khi em làm những cái đó đó, con em nó bắt chước em mốt là nó là một trợ lý đắc lực cho mẹ trong chuyện dọn nhà luôn á. Dạ. Ha, chúc hai đứa hạnh phúc Rồi, nha. Dạ. chào hai em. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn. Nó thích hai nên mình cũng dùm nội thôi. Có vẻ như là anh thích em mà có thực tế không. Tất cả mọi chuyện em như chủ động hết. Hai bác sĩ khám nên là em khó có con.